Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta sẽ thực hiện một món nấu đơn giản và rất dễ ăn. Món này luôn là cứu cánh khi cả nhà đã ngán cơm, đó là nuôi thịt bằm. Chỉ cần một tô nuôi ngon lành, thanh ngọt nhưng lại đầy đủ dinh dưỡng như một bữa cơm luôn đó các bạn. Tiện ơi là tiện. Nấu sao cho đúng cách, thơm ngon và hấp dẫn nhất. Xem xong video này thì ai ít vào bếp cũng làm được nha. Nào chúng ta cùng bắt tay vào làm nha các bạn. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Các bạn cũng có thể tham khảo những đồ dùng nhà bếp mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sơ chế các nguyên liệu thơm. Các bạn dùng một củ hành tây khoảng 150g, cắt đôi ra ha. 2 củ hành tím này thì khoảng 50g, để chút nữa mình cho vô nước lèo cho thơm. Còn lại một củ hành tím các bạn băm nhỏ. Và mình thêm 5 tép tỏi mình cũng băm nhỏ ra luôn ha. Mỗi thứ thì mình dùng khoảng 15g nha các bạn. Ngò rí thì mình cắt phần gốc để riêng. Hành lá thì các bạn cắt khúc cái phần đầu hành. Còn lá hành và ngò rí thì mình cắt nhỏ để mình nêm vào cho thơm ha. Mình dùng thêm một ít nấm mỡ khoảng 200g. Nấm đầu lớn thì mình cắt đôi ra, nấm nhỏ để nguyên ha. Các bạn dùng nấm nào cũng được hết nha. Để cho nước lèo ngọt hơn, mình có cà rốt. Các bạn tỉa hoa đơn giản như vậy. Các bạn cắt tùy theo sở thích nha. Mình có một ít cà rốt trắng, mình cũng tỉa hoa giống như vậy luôn. Rau củ lấy chất ngọt rất là đa dạng. Các bạn có thể thay thế bằng các loại khác như là củ cải trắng, su hào, bắp trái hoặc là củ sắn cũng được. Phần cà rốt này mình để nguyên khúc cho vào nấu chung với xương nha. Mình dùng 400g nuôi. Các bạn dùng nuôi từ bột gạo ăn sẽ đỡ ngán hơn là nuôi từ bột mì đó. Mình cho nước vào ngâm nuôi trong 20 phút. Mình có 300g thịt xay, mình cho ra đây. Thịt này mình không cần ướp nha các bạn. Trong đa số các món nấu có sử dụng nước lèo đó, các bạn phải có xương hầm để lấy chất ngọt thì món ăn mới ngon nha. Mình có 700g sườn non hầm để lấy nước ngọt. Sườn sẽ nhanh mềm hơn, rút ngắn được thời gian nấu. Đồng thời sườn sẽ là topping hấp dẫn cho món ăn. Có phần gân sụn rất ngon nữa các bạn. Tuy nhiên các bạn có thể dùng các loại xương khác như là xương ống, xương sống để nấu. Nước lèo cũng rất trong và ngọt nha. Sườn sau khi đã rửa sạch với muối và giấm thì thêm bước chần nữa để sườn thơm và nước lèo trong hơn nha các bạn. Mình cho nước nóng vào nồi và cho vào một muỗng cà phê muối. Cho sườn vào. Khi nước sôi mạnh khoảng 2 phút, các bạn thấy có đống bọt bẩn ở trên mặt như vậy thì mình tắt bếp và vớt sườn ra. Mình sẽ đem đi rửa sạch lại rồi mới hầm nha các bạn. Cho vô nồi 3 lít nước. Mình dùng nước nóng cho nhanh ha. Và mình cho sườn vô. Cho cà rốt, hành tây, hành tím, gốc ngò vào luôn. Tiếp theo là một muỗng canh muối hạt 15g và 40g đường phèn. Mở lửa lớn cho nước sôi mạnh. Trong 10 phút đầu tiên này các bạn hớt bột kỹ nha. Sau đó hạ lửa dưới mức trung bình để mình ninh sườn. Để cho nước lèo mình trong đó, các bạn không ninh đầy nắp nha. Nước dùng này các bạn có thể nấu nhiều, bảo quản trong ngăn đông. Khi nào cần thì có. Mình có clip chia sẻ rất kỹ về cách hầm xương. Bạn nào cần tham khảo thì mình vào link bên dưới phần mô tả của video này để xem nha. Và đây là 30g tôm khô để tăng thêm chất ngọt cho nồi nước lèo đó. Các bạn nên rửa sạch và rang sơ để tôm được thơm hơn nha. Mình cho vào lưới lọc này để chút nữa dễ lấy ra đó các bạn. Nếu không có lưới lọc thì các bạn dùng túi vải cũng được. Thêm một bí quyết nhỏ. Mình cho vào đây 2 muỗng canh hành phi vàng. Cho chung vào đây luôn ha. Hành phi sẽ giúp nước lèo thơm hơn rất là nhiều đó các bạn. Mình cho lưới lọc này vào nồi luôn.
Mình sẽ hầm khoảng 1 tiếng nha. Nếu hầm áp suất thì các bạn hầm 3 phút, sau đó chờ hạ áp suất khoảng 30 phút thì mở nắp nha. Trong khi chờ mình sẽ đi luộc nuôi, cho nước sôi vào nồi và cho vào 1 muỗng cà phê muối và 1 muỗng canh dầu để nuôi được bóng bẩy hơn. Mình cho nuôi vào luộc từ 8 đến 10 phút tùy theo từng loại nuôi. Nuôi đã mềm rồi thì mình vớt ra thau nước lạnh, dạo rửa và vớt ra rổ cho thiệt là ráo nước. Sau đó cho vào 1 muỗng canh dầu hành phi, trộn đều để nuôi được thơm hơn và không bị dính vào nhau. Tiếp theo thì mình xào thịt, cho vào chảo 1 muỗng canh dầu, cho hành tím vào trước, rồi đến tỏi. Phi lên cho đến khi các bạn thấy chuyển màu hơi vàng nhẹ. Lúc này mình cho thịt vào xào nha. Dầm cho thịt nó tơi ra. Thịt xay thì các bạn dùng thịt nạc dăm, thịt nạc vai, tự băm hoặc là mình mua thịt xay sẵn cũng được. Thịt phải có một ít mỡ sẽ giúp thịt mềm hơn và không bị khô sạm khi ăn nha. Và mình nêm vào 1 muỗng cà phê hạt nêm và nửa muỗng cà phê đường, 1/3 muỗng cà phê tiêu. Cho vô thêm 2 muỗng canh nước để thịt không bị khô. Xào đều lên cho tan gia vị thì mình cho ra tô luôn. Lưu ý là trường hợp không có xương hoặc là muốn nấu cấp tốc đó, sau khi xào thì các bạn cho nước sôi vào và rau củ vào nấu cũng được. Tuy nhiên sẽ không ngon bằng có nước xương hầm nha các bạn. Tiếp theo thì mình cho vào chảo nửa muỗng canh dầu và cho nửa muỗng canh hành tỏi vào phi thơm. Và mình cho nấm vào xào lên. Cho thêm một chút nước, xào sơ cho nấm thơm là được ha. Quay lại với nồi nước lèo. Sau 1 tiếng sườn đã mềm rồi. Mình vớt tất cả bỏ ra, chỉ trừ lại sườn thôi nha. Sau đó thì các bạn cho cà rốt đã tỉa hoa vào. Nấu với lửa nhỏ thêm khoảng 5 phút nữa là cà rốt mềm. Châm thêm 500ml nước để bù lại lượng nước đã bốc hơi khi hầm đó. Bây giờ thì mình nêm gia vị cho nồi nước lèo luôn. Ngoài lượng đường và lượng muối đã nêm vào lúc ban đầu khi hầm xương, với 3 lít nước lèo, mình sẽ nêm thêm vào đây 3 muỗng canh hạt nêm, 1 muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng cà phê muối, nửa muỗng canh nước mắm cho dậy mùi thơm nè. Trộn đều và thử lại. Theo mình rất là vừa luôn. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình ha. Cho nấm vào sau cùng. Đầu hành nữa cho thơm nè. Các bạn hạ lửa thiệt nhỏ để giữ nóng nha. Cho nuôi vào tô. Thêm thịt bằm. Cho hành ngò, hành phi và cho vài miếng sườn với cà rốt nữa nè. Chan nước lèo đang sôi vào. Rắc thêm tiêu, vài lát ớt nữa, hấp dẫn quá các bạn ơi. Mời các bạn thưởng thức qua màn ảnh nhỏ. Sườn mềm với sụn giòn rất là hấp dẫn. Nuôi mềm bóng bẩy, ngập trong nước lèo thơm ngọt đậm đà. Thịt xào béo thơm làm tăng thêm độ ngọt ngào cho món ăn. Cà rốt được hầm trong nước lèo vừa chín tới, ngọt và thơm. Vừa ăn vừa húp nước lèo nóng hổi, ngon vô cùng luôn các bạn ơi. Món này rất dễ ăn, phù hợp với tất cả mọi người. Các bạn cứ nấu theo công thức và liều lượng gia vị của mình, bao ngon luôn nha. Chúc các bạn thành công. Nếu thích cách mình chia sẻ, cho mình một like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Nhớ bấm đăng ký và bấm vào biểu tượng cái chuông để xem nhiều món ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập vào website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ sau nha.